Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lúc ban đầu, mọi người đều nghĩ chỉ là một cơn mưa bình thường. Cho đến khi mưa rơi không ngớt. Nước lũ tràn vào tòa nhà, chưa đầy 48 giờ. Thành phố đã chìm trong biển nước. Trung tâm Khí tượng Trung ương dự báo, từ ngày mùng 1, khu vực Trung và Đông Bộ sẽ đón đợt mưa lớn mới. Đây cũng là đợt mưa lớn nhất vào dịp Tết âm lịch trong lịch sử. Gì thế này, sao Tết năm nay lại mưa chứ? Bây giờ là 7 giờ 30 tối. Bầu trời thành phố vẫn còn dày đặc mây đen. Dày đến mức không thể xuyên qua, giống như đang đè nặng trong lòng mỗi người, khiến người ta ớn lạnh. Tôi và người quay phim từ Macca bước ra từ nhà hàng. Mau lên xe thôi. Có vẻ sắp mưa to rồi. Nhưng vừa lên xe được một lúc, bên ngoài đã mưa xối xả. Nhìn từ trong xe ra ngoài, giống như có người đang đổ nước từ trên trời xuống. Mưa lớn quá rồi. May mà ngày mai không phải đi quay cửa hàng. Không thì chẳng biết phải làm sao. Tôi là một blogger ẩm thực có chút tiếng tăm. Để quay video, tôi cùng đội ngũ vận hành đến siêu thị Thiết Ngưu. May quá, hôm nay buổi quay ở cửa hàng đã hoàn thành suôn sẻ. À đúng rồi, đồ ăn vặt đánh giá do công ty Thiết Ngưu gửi cũng đã đến, tôi nhờ lễ tân khách sạn gửi lên phòng cho cậu. Mưa lớn thế này, mấy ngày tới đúng lúc làm video mở hộp đánh giá luôn. Thế thì tốt, ngoài kia ẩm ướt hết cả. Cũng lời ra ngoài, lúc này xe đang di chuyển chậm rãi. Bỗng nhiên, tiếng còi báo động xe cộ vang lên chói tai. Rồi ngay sau đó là những tiếng la hét. Nhưng xe bị bao quanh bởi mưa, không thể nhìn rõ bên ngoài. Tôi chưa bao giờ thấy cận Tết mà lại có mưa lớn như thế này. Ban đầu còn tính làm xong việc sớm để đi dạo một vòng. Tôi an ủi Tử Macca, có lẽ chỉ mưa vài ngày trước Tết thôi, rồi vài hôm nữa sẽ hết. Dù sao thì hành trình ở Giang Thành kéo dài cả tháng mà. Không cần vội. Từ nhà hàng về khách sạn chỉ mất khoảng 20 phút lái xe. Nhưng chúng tôi đã đi suốt 1 tiếng rưỡi. Khi xuống xe, nước trên đường đã ngập đến mắt cá chân. Vừa đặt chân xuống, tôi suýt nữa không đứng vững, bị dòng nước cuốn đi. May mà có một người phụ nữ phía sau đỡ tôi. Ngẩng đầu lên nhìn, thì ra là một cặp vợ chồng trẻ. Người đàn ông còn đang bế một đứa bé. Sau khi cảm ơn người phụ nữ, chúng tôi cùng nhau bước vào thang máy và trò chuyện. Người mẹ họ Tô, người cha họ Lý, đứa bé tên là Tiểu Nhạc Nhạc. Cả gia đình họ đến đây du lịch. Chúng tôi đã đặt vé xem gấu trúc vào ngày mai. Không biết mưa có tạnh vào ngày mai không nữa. Nếu không được thì chắc tôi phải hoàn vé thôi. Đêm đó, tôi mơ thấy mình bị nước lũ nuốt chửng. Giật mình tỉnh giấc ngay lập tức. Sau khi tỉnh dậy, tôi bật đèn lên. Lúc này bên ngoài vẫn còn tiếng nước chảy ào ào. Tôi kéo rèm cửa ra. Chỉ thấy ngoài cửa kính toàn là nước. Nhìn giống như một thác nước đổ xuống cửa sổ vậy. Hoàn toàn không thể nhìn thấy gì bên ngoài. Không hiểu sao, cảnh tượng này khiến tôi vô cùng bất an. Cứ có cảm giác như sắp có chuyện gì đó xảy ra. Chẳng lẽ sắp có lũ lụt sao? Nghĩ đến việc nếu thật sự xảy ra lũ lụt thì tôi phải làm gì đây? Gần đây công ty đã mua rất nhiều đồ ăn vặt để tôi làm video đánh giá. Mà số đồ ăn này chắc cũng đủ để tôi ăn vài tháng rồi. Đúng lúc này, đèn trong phòng đột nhiên chập chờn. Sau đó kèm theo một tiếng tách. Đèn trong phòng vụt tắt. Tôi vội vàng bật đèn tin trên điện thoại để đi tới công tắc. Nhưng dù tôi ẩn thế nào, đèn trong phòng vẫn không sáng lên. Chẳng lẽ là mất điện rồi sao? Đúng lúc này, tôi nhận được một tin nhắn trên điện thoại. Đó là một cảnh báo đỏ về mưa bão vừa được phát đi. Kính mong người dân không ra ngoài nếu không thực sự cần thiết. Hãy đảm bảo an toàn cho bản thân. Cảnh báo đỏ về mưa bão. Đây chẳng phải là cấp độ mưa bão cao nhất sao? Tôi mở điện thoại để xem tình hình bên ngoài. Nhưng phát hiện mạng đã bị mất. Tôi cầm điện thoại bàn gọi xuống lễ tân. Nhưng chỉ nghe thấy tiếng tút tút kéo dài. Một cảm giác tuyệt vọng. Giống như trong cơn ác mộng tôi không tìm được đường thoát. Giống như cảm giác nghẹt thở khi bị nhấn chìm trong nước. Bỗng nhiên tôi nghĩ đến một thứ đến nước. Tôi vội vàng chạy vào nhà vệ sinh, mở vòi nước. May mà vẫn còn nước. Nhưng nước lạnh đã không còn. Chỉ còn lại nước nóng.
Tôi lập tức xả nước vào bồn tắm. Nếu thực sự có thảm họa xảy ra, thì trữ nước vẫn là quan trọng nhất. Nghĩ vậy, tôi vội rời khỏi phòng và chạy sang phòng bên cạnh. Từ Mặc Ca mở cửa với vẻ mặt hoang mang. Thiết Ngưu, nửa đêm rồi có chuyện gì vậy? Nước đã bị cắt rồi, mau trữ nước đi. Nếu không trữ bây giờ thì sẽ không kịp nữa đâu. Vừa nói, tôi vừa đi vào phòng vệ sinh của Từ Mặc Ca. Mở vòi nước và bắt đầu xả nước vào bồn. Xả nước làm gì vậy? Đây, vẫn còn nước mà. Có phải cậu đang lo lắng quá không? Tôi không để ý đến lời trêu đùa của Từ Mặc Ca. Nước lạnh đã không còn nữa. Nước này chắc là từ bể chứa của khách sạn. Cũng không biết nó có thể duy trì được bao lâu. Bên ngoài mưa lớn thế kia. Có khi bể chứa cũng có thể vỡ ngay trong giây tiếp theo. Lạ thật, điện thoại không có tín hiệu. Bên ngoài tình hình thế nào rồi? Chắc cũng không khác gì chúng ta bây giờ. Cũng bị mất nước, mất điện cả thôi. Biết đâu chúng ta còn may mắn hơn nhiều người khác. Khách sạn chúng tôi ở không nằm trên địa hình cao. Nếu lũ lụt thực sự xảy ra, đội cứu hộ cũng sẽ khó tiếp cận nơi này. Tôi đi báo cho chị Trần một tiếng. Nói rồi, tôi liền bước ra khỏi phòng. Chị Tô ở tầng 3, tôi ở tầng 7. Nếu thực sự có lũ lụt, thì tầng 3 nguy hiểm hơn tầng 7 rất nhiều. Thang máy lúc này cũng đã ngừng hoạt động vì mất điện. Tôi vội vàng chạy xuống bằng cầu thang bộ, trong lòng thầm đếm số tầng. Khi tôi xuống đến tầng 3, bật đèn pin điện thoại lên để kiểm tra. Trên tường đúng là có số 3 to rõ ràng. Đang định bước ra khỏi cầu thang, thì bỗng nghe thấy tiếng người nói chuyện phía dưới. Sao lại không liên lạc được với bên ngoài vậy? Mực nước mỗi lúc một dâng cao hơn. Giữa đêm thế này mà nước đã dâng đến tận tầng 2 rồi. Chẳng lẽ nước thực sự đã tràn lên đây? Ban đầu, mọi người đều nghĩ chỉ là một cơn mưa bình thường. Cho đến khi mưa vẫn cứ tiếp tục rơi. Nước lũ tràn vào tòa nhà, chưa đầy 48 giờ. Thành phố đã trở thành một vùng nước mênh mông. Đúng lúc này, một luồng ánh sáng mạnh bất ngờ lóe lên từ tầng 2. Tôi nhớ tầng 2 là nhà hàng của khách sạn. Vậy thì có lẽ người vừa nói chuyện chính là nhân viên khách sạn. Khi tôi đang tiếp tục bước xuống, một nhân viên bảo vệ của khách sạn đi ngược lên. Lúc này anh ta gần như ướt sũng toàn thân. Chỉ có phần áo trên vẫn còn khô một chút. Anh cũng là khách ở đây sao? Anh định đi đâu vậy? Tôi là khách ở tầng 7 của khách sạn. Tôi tỉnh dậy thì phát hiện mất nước, mất điện. Cũng không liên lạc được với Lễ Tân. Tôi chỉ muốn xuống xem tình hình thế nào. Vừa dứt lời, một người phụ nữ bước lên từ phía sau nhân viên bảo vệ. Tôi nhớ cô ấy là người đã làm thủ tục nhận phòng cho chúng tôi. Chào cô Lễ Tân. Đợi mưa tạnh, chúng tôi sẽ nhanh chóng sắp xếp nhân viên để khôi phục nước và điện. Chúng tôi thành thật xin lỗi vì sự bất tiện này. Cô có biết khi nào mưa sẽ tạnh không? Nước đã dâng đến tầng 2 rồi. Nếu tiếp tục dâng lên thì phải làm sao? Nghe tôi nói xong, nụ cười của cô Lễ Tân cứng lại. Chẳng lẽ các người thực sự định cứ chờ cho đến khi mưa tự tạnh sao? Tôi nhớ tầng 2 có một cửa hàng nhỏ. Bên trong chắc vẫn còn khá nhiều thực phẩm đóng gói. Nếu nước tiếp tục dâng cao thì phải nhanh chóng di chuyển đồ lên tầng trên ngay. Lúc này, cô Lễ Tân cuối cùng cũng hiểu ra ý tôi. Nhưng bây giờ không đủ người rồi. Thì chúng ta đi gọi người. Vừa nói, tôi vừa kéo cô ấy ra ngoài hành lang. Cô gọi cửa bên trái, tôi gọi cửa bên phải. Gọi mọi người dậy để giúp một tay. Biết đâu chỉ trong 2 tiếng nữa nước đã dâng đến tầng 3 rồi. Mọi người không thể tiếp tục ngủ nữa. Nói xong, tôi lập tức gõ cửa căn phòng gần nhất. Cốc cốc. Rất nhanh, tiếng gõ cửa từ phía bên kia cũng vang lên. Quý khách mau mở cửa đi. Nước đã dâng đến tầng 2 rồi. Mau giúp chúng tôi di chuyển đồ đạc trên tầng 2 lên trên. Vừa gõ cửa, tôi vừa nói nhanh nhất có thể. Rất nhanh, từng khách một lần lượt thức dậy và đi xuống dưới. Thiết Ngưu. Lúc này, chị Tô mở cửa, nhìn tôi đầy thắc mắc. Chị Tô, nước mưa dâng nhanh lắm. Đã tràn vào tầng 2 rồi. Mau bảo anh Lý xuống giúp chuyển đồ ăn lên tầng trên. Còn chị thì chuẩn bị đồ đạc cho Tiểu Nhạc Nhạc đi. Không biết chừng, nước sẽ dâng lên nhanh thôi.
Nói xong, tôi tiếp tục chạy đến gõ cửa phòng khác. Mọi người mau giúp một tay. Nước lại dâng lên nữa rồi. Từ dưới cầu thang, có ai đó hét lên. Trong lòng tôi càng thêm hoảng loạn. May thay, chỉ sau 3 phút, toàn bộ tầng đã tỉnh dậy và cùng nhau hành động. Chẳng mấy chốc, mọi người đều tham gia vào nhóm di chuyển hàng hóa. Sau nửa tiếng, hầu hết vật phẩm thiết yếu đã được đưa lên tầng 3. Lúc này, nước mưa đã hoàn toàn tràn vào tầng 2 và vẫn tiếp tục dâng cao. Tôi rút điện thoại ra và mở đèn pin. Tôi nhìn đồng hồ, bây giờ là 2 giờ 17 phút sáng. Không ổn rồi, không ổn rồi. Biết thế này tôi đã không đến siêu thị Thiết Ngưu. Cả cầu thang chật kín người. Ai cũng bị ướt sũng. Nhiều người đã bắt đầu quay về phòng để thu dọn hành lý của mình. May mắn là nhân viên lễ tân đã thông báo cho khách ở tầng trên. Khách ở tầng 4 và tầng 5 cũng bắt đầu xuống giúp di chuyển hàng hóa. Dĩ nhiên, một số người sau khi nhìn thấy tình trạng ở tầng 3 thì quay đầu bỏ đi. Tôi ở tầng 5, tôi sợ gì chứ? Tôi còn có đồ ăn cần mang theo. Mấy người tự mà lo đi. Nhưng hầu hết mọi người vẫn chọn giúp vận chuyển hàng hóa lên trên. Đúng lúc này, một giọng nói vang lên. Tôi đoán là đập nước gần đây đã vỡ rồi. Nếu không thì nước không thể dâng nhanh như thế này. Mọi người mau về phòng thu dọn đồ đi. Mau lên. Dựa vào tường, tôi đã mệt rã rồi. Nhưng ngay giây tiếp theo, tôi chợt nhận ra nước từ dưới tầng đã dâng đến bậc cầu thang nối lên tầng 3. Đúng là có kiêng có lành. Nhanh lên, nhanh hơn nữa. Nước lại tiếp tục dâng lên. Lúc đầu, mọi người chỉ nghĩ đây là một cơn mưa bình thường. Cho đến khi mưa rơi không ngừng. Nước lũ tràn vào tòa nhà, chưa đầy 48 giờ. Thành phố đã chìm trong biển nước. Tôi lập tức lấy điện thoại ra và gọi cứu hộ. Sau nhiều lần đường dây bận, cuối cùng cũng có người bắt máy. Xin chào, đây là trung tâm cứu hộ khẩn cấp, xin hãy nói. Sau đó, tôi đã thuật lại toàn bộ tình hình tại khách sạn. Hy vọng họ có thể nhanh chóng cử đội cứu hộ đến. 2 giờ 39 phút sáng, nước chỉ còn cách tầng 3 đúng 7 bậc thang. Mọi người đã thu dọn xong hành lý và rời khỏi phòng khi nghe tôi nói rằng tôi đã gọi cứu hộ. Ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm. May mà điện thoại của cậu còn có tín hiệu. Điện thoại tôi chẳng bắt được gì cả. Sau vụ này tôi cũng phải mua một cái mới. 2 giờ 33 phút sáng, nước lại dâng thêm 2 bậc cầu thang. Nhưng may mắn là hàng hóa, nhờ sự giúp đỡ của khách tầng trên đã được chuyển xong. 2 giờ 38 phút sáng, mọi người đã sơ tán khỏi tầng 3. Đến 2 giờ 40 phút, nước đã tràn lên tầng 3. Tất cả đồ đạc đã được chuyển lên tầng 4 đến 5. Nhưng tốc độ nước dâng vẫn tiếp tục tăng nhanh. Tôi đứng trên hành lang tầng 5 của khách sạn, nhìn qua cửa sổ hé mở, có thể thấy tình hình dưới tòa nhà đối diện. Lúc này, cơn mưa đã nhấn chìm toàn bộ các cửa hàng. Nhưng có lẽ không còn ai ở đó nữa. Cơn mưa này nằm ngoài dự đoán của tất cả chúng tôi. Nhiều người không kịp rời khỏi nơi họ đang ở. Chẳng hạn như nhân viên khách sạn ban nãy. Thực ra họ chỉ định làm ca đêm một ngày trước. Chúng ta sẽ ổn chứ? Đúng lúc này, một giọng nói vang lên. Là giọng của một chàng trai, nhưng không ai trong số chúng tôi có thể trả lời chắc chắn. Đi thôi, tiếp tục lên trên. Chúng ta chắc chắn sẽ ổn thôi. Đúng vậy, tôi từng trải qua trận lũ lớn rồi. Nhà tôi khi đó ở tầng 5. Cuối cùng vẫn không sao cả. Hơn nữa, chúng ta còn nhiều đồ ăn. Đội cứu hộ cũng đã liên lạc với chúng ta. Chắc chắn sẽ ổn thôi. Chúng tôi đều gật đầu. Không khí lập tức nhẹ nhõm hơn. Lúc này, tầng 3 đã bị nhấn chìm hoàn toàn. Khả năng tầng 4 cũng bị ngập chỉ là vấn đề thời gian. Quả nhiên, ngay sau khi chúng tôi vừa di chuyển hàng hóa lên tầng 5, nước lũ đã tràn vào tầng 4 chỉ trong chốc lát. Lúc này, đã là 3 giờ 40 phút sáng. Bầu trời bên ngoài vẫn đen kịt. Ngoài tiếng mưa trút xuống như thác đổ, chúng tôi không thể nhìn thấy gì khác. Dần dần, mọi người lại im lặng. Nhìn nước lũ dâng lên từng chút một. Chợt có cảm giác như bị nhốt trong một nhà tù nước. 4 giờ 10 phút, nước đã chạm đến tầng 4. Một người vô tình làm rơi điện thoại từ tay vịn tầng 5 xuống dưới. Nhưng tất cả những gì chúng tôi nghe thấy là tiếng bom. Sau đó, hoàn toàn im lặng. 4 giờ 20 phút,
Nước đã dâng đến tầng 5. Lúc này, tất cả khách trong khách sạn đều đã thức giấc. Nhiều người đã trực tiếp lên tầng 7. Hành lang chật kín người. Ai nấy đều lo lắng. Nếu nước cứ tiếp tục dâng lên, chúng tôi sẽ phải làm gì đây? 4 giờ 40 phút, nước vẫn chưa dừng lại. Vẫn tiếp tục dâng cao. Đúng lúc này, điện thoại tôi reo lên. Là cuộc gọi từ trung tâm cứu hộ. Tôi bật loa ngoài lên. Hiện tại, con đập thượng nguồn Chuver đã được bịt lại. Tốc độ nước dâng lên sẽ chậm lại. Nhưng vì khách sạn nằm trong khu vực dòng chảy mạnh, đội cứu hộ khó có thể tiếp cận trong thời gian ngắn. Sau khi cúp máy, mọi người đều im lặng. Khi tôi chuẩn bị mở lời, điện thoại lại reo lên. Tôi nhìn vào màn hình, hóa ra là sếp gọi. Cô gái bên cạnh mở to mắt. Có tin tức gì mới sao? Không, là điện thoại của công ty tôi. Nói rồi, tôi bắt máy. Chỉ nghe thấy giọng sếp hối hả vang lên. Thiết Ngưu, cậu vẫn ở siêu thị Thiết Ngưu phải không? Vậy thì quá tốt rồi. Cậu có biết không, giữa đêm nay, siêu thị Thiết Ngưu đang đứng đầu hot search. Cậu nhất định đừng bỏ lỡ cơ hội kiếm lượt xem này. Nếu có thể livestream thì hãy livestream ngay đi. Nghe giọng nói của sếp, tôi cảm thấy bực bội tột độ. Tốt nhất là đi đến những nơi bị lũ lụt nhấn chìm. Quay càng thảm càng tốt. Thằng khốn, ông vừa nói cái gì? Tôi nói ông là đồ khốn nạn. Lúc đầu, ai cũng nghĩ đây chỉ là một trận mưa bình thường. Cho đến khi mưa không ngừng rơi. Nước lũ tràn vào tòa nhà, chưa đầy 48 giờ. Cả thành phố đã trở thành biển nước. Sau khi tôi cúp máy, mọi người nhìn tôi với vẻ em dè. Không ai dám lên tiếng. Từ Mặc bước đến. Là sếp của cậu gọi à? Ông ta bảo tôi livestream lũ lụt. Càng thảm hại càng tốt. Cậu bình tĩnh đi, đừng để ý đến ông ta. Đúng lúc này, có người nói, hình như tốc độ nước dâng đã chậm lại. Tôi ngẩng đầu lên nhìn, là một người đàn ông trung niên, nhưng bên ngoài, mưa vẫn chưa dừng lại. Nếu trời cứ tiếp tục mưa, nước chắc chắn sẽ tiếp tục dâng lên. Nghe vậy, mọi người vừa vui mừng vừa lo lắng. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Quả nhiên, mưa vẫn đang trút xuống. Nhưng bây giờ, chúng tôi đã hết cách để cầu cứu. Giờ chỉ còn cách chờ đợi. Chờ đội cứu hộ đến. Sau đó, khách sạn bắt đầu kiểm kê số người. Cả khách lẫn nhân viên tổng cộng có 118 người. May mắn là khách sạn mỗi tầng đều có gần 20 phòng, nên tất cả mọi người được phân chia phòng một cách tự nguyện. Trước mắt hãy nghỉ ngơi và chờ đội cứu hộ. Anh Lý và chị Tô đến phòng của chúng tôi. Từ Mặc Ca cũng tới. Anh ấy đã nhường phòng của mình cho những người khác. Sau đó, mọi người lần lượt nằm xuống nghỉ ngơi. Tôi ngủ trên giường với chị Tô và em bé. Tử Mặc và anh Lý ngủ trên ghế sofa. Lúc tôi tỉnh dậy, bên tai vang lên giọng nói của Tử Mặc Ca. Nước đã tràn đến tầng 7 rồi. Nghe vậy, tôi bừng tỉnh hoàn toàn. Thật sự đã dâng lên rồi sao? Đúng vậy, Thiết Ngưu, cậu mau thay quần dài đi, nếu không rất dễ bị chảy xước. Được, tôi cầm lấy điện thoại. Thấy bây giờ đã là 12 giờ trưa. Nhưng bầu trời bên ngoài vẫn tối đen như ban đêm. Tôi nhanh chóng thay quần, rồi bước ra khỏi phòng tắm. Lúc này, nước đã ngập đến mắt cá chân. Nước bẩn liên tục rò rỉ qua khe cửa phòng. Chúng ta không thể ở trong phòng nữa. Ra hành lang thôi. Nếu còn ở đây, muốn phá cửa sổ cũng khó. Sau đó, chúng tôi rời phòng ra hành lang. Rất nhiều người cũng đã đi ra. Hành lang lúc này đã chật kín người. Nước lũ dâng lên nhanh hơn tưởng tượng rất nhiều. Chưa đầy nửa tiếng, nước đã ngập đến ngang eo. Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Tôi quay đầu theo hướng giọng nói phát ra. Là một cô gái trẻ đang cố hết sức giữ một người phụ nữ trung niên, dốc toàn lực nâng đầu bà ấy lên khỏi mặt nước. Người đàn ông gần đó cũng vội chạy đến giúp. Từng chút một, mực nước đã dâng lên đến ngực. Mọi người bắt đầu hoảng loạn.
Lúc đầu còn nghĩ sẽ cố cầm cự bằng đồ ăn, nhưng có vẻ hôm nay không qua nổi rồi. Không khí trong hành lang ngày càng loãng. Nhiều người bắt đầu có dấu hiệu khó thở. Không được rồi, tôi phải đập cửa sổ. Nghe vậy, một người đàn ông lập tức lên tiếng. Không được đập. Cậu không thấy bên ngoài nước cao hơn cả trong này sao? Nhưng nếu không đập cửa sổ, mọi người sẽ chết ngạt ở đây mất. Nói rồi, người đàn ông lặn xuống nước, cầm lấy bình cứu hỏa dựa vào tường, sau đó dùng nó đập vào cửa sổ. Bộp, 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 nhưng cửa kính vẫn không vỡ. Xong rồi, xong thật rồi. Lúc này, mọi người bắt đầu tuyệt vọng. Không gian tràn ngập tiếng thở dốc dồn dập. Ai cũng đang cố gắng hít thở. Chị Tô giơ em bé lên cao khỏi mặt nước. Nhiều người bắt đầu thiếu oxy, dần trở nên mơ màng. Dường như tất cả chỉ còn cố gắng bám trụ với chút ý chí sinh tồn còn lại. Đúng lúc này, tôi nghe thấy ai đó đang nói chuyện với điện thoại. Có vẻ như đang ghi âm lại, báo cáo mật khẩu tài khoản ngân hàng của mình. Chẳng phải đây chính là lời trăn trối sao? Bị cảnh tượng đó tác động, ngày càng nhiều người cũng cầm điện thoại lên. Tôi tự hỏi bản thân, mình có nên gọi điện về cho gia đình không? Nhưng rồi không biết nên gọi cho ai. Tôi cầm điện thoại, ký ức chợt ùa về. Có quá nhiều điều muốn nói nhưng không nói được. Nghĩ vậy, tôi quyết định nhắn tin cho bố mẹ. Bố mẹ, con cảm thấy mình sắp không qua khỏi. Sau này, bố mẹ hãy tự chăm sóc bản thân nhé. Chỉ là một câu nói đơn giản, nhưng lại chất chứa tất cả cảm xúc của tôi. May mắn là tin nhắn đã gửi đi. Khoảnh khắc đó, tôi thấy nhẹ nhõm hơn, như chút được gánh nặng trong lòng. Tôi nhắm mắt lại, không nhìn vào màn hình nữa. Cố gắng điều chỉnh nhịp thở, cố không để mình hoảng loạn. Lúc này, ai đó đã mở một ông cửa sổ. Một chút không khí tràn vào, giúp tôi tỉnh táo đôi chút. Đúng lúc đó, điện thoại tôi đổ chuông. Là mẹ tôi gọi. Mẹ, bố, con xin lỗi. Kiếp sau, con vẫn muốn làm con của bố mẹ. Con sắp không trụ nổi nữa rồi. Thiết Ngưu, Thiết Ngưu. Khi nói đến đây, tay tôi trượt đi. Điện thoại rơi xuống nước. Không ổn rồi, nhưng tôi không biết bơi. Không thể lặn xuống lấy lại điện thoại. Nước đã tràn vào mũi tôi. Lúc này trong đầu tôi, những hình ảnh suốt 18 năm qua chợt ùa về. Khi tôi bắt đầu mất ý thức, cơ thể chìm dần xuống nước. Tôi cảm nhận được có ai đó giữ lấy tôi từ phía sau. Dường như tôi còn nghe thấy tiếng đập cửa kính bên ngoài. Chẳng lẽ đội cứu hộ đã đến? Sau đó, tôi hoàn toàn mất ý thức. Chỉ nhớ trước khi ngất đi, có người đã ôm lấy tôi. Dường như đó là Tử Mặc Ca. Khi tôi tỉnh lại lần nữa, tôi nhận ra mình đang nằm trên giường bệnh. Bên cạnh là bố mẹ tôi và Tử Mặc Ca. Mộng Mộng, con cuối cùng cũng tỉnh rồi. Nhìn thấy bóng dáng của bố mẹ, tôi thực sự cảm thấy may mắn vì đã sống sót qua thảm họa này.